Đó là khách cực đông luôn cả nhà ơi. Ồ, nằm gân. Đặc trưng ở đây của cô là có những cái gân như này nè. Đúng rồi. Ồ, nằm gân của cô còn có cái thịt nó còn hồng hồng luôn đó nha. Wow. Mới biết mình cái lúc trước mình bán mình nấp sau cái nhà tao đâu có thấy. Dạ. Rồi tới Ồ, nước lèo vô. cái này phải nấu ở trong nhà sẵn á. Dạ. Nấu 2 nồi. Chào mọi người. Hiện tại thì Phú đang ở đường Trường Sa. Thật ra thì địa chỉ ngày nay cũng dễ đi lắm, tại Phú đi đường này để tránh kẹt xe thôi. Địa chỉ mà chúng ta đến là Cách Mạng tháng 8. Quẹo qua cầu số 7 mình vòng lại để mình đi vô đường Đỗ Thị Lời. Cũ là tên gì ta? Trần Văn Đan, giờ thành Đỗ Thị Lời. Phải Đỗ Thị Lời cả nhà ơi. Ta ra Cách Mạng tháng 8. Phải Cách Mạng tháng 8 nha cả nhà. Rồi. Quán ăn ngày hôm nay thì Phú thấy nó cũng lâu rồi, nên sáng nay mình đi trải nghiệm thử xem ở đây nó như thế nào. Chưa có thử bao giờ. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VM Phú Travel. Như nãy Phú nói thì đây là một địa điểm chắc là cũng nhiều người biết rồi, nhưng mà Phú chưa có đến một cái thử. Ngày hôm nay mình sẽ trải nghiệm để mình chia sẻ những cái gì mới hiện tại đang diễn ra ở đây để cho mọi người. Thì quán này là có tên là quán bún bò gân của cô Hà, bán từ sáng rồi tới trưa, thì không biết giờ giấc có thay đổi hay không. Đối diện công viên văn hóa Lê Thị Riêng luôn, ở ngay đầu hẻm 616 Cách Mạng tháng 8. Để xe thì mình để ngoài đây và ở trong hẻm đó mọi người. Đó là khách cực đông luôn cả nhà ơi. Bỏ vô đi chiếc. Wow. Nồi nước lèo sôi một luôn. Rồi 3 ngân đi. Rồi. Con chào cô Hà. Tô con nào đang bán là 35 hả cô? Đúng rồi, mới lên giá. Mới lên giá, lúc trước là giá 30.000. 32. Giờ đồ ăn nó mắc quá. Dạ. Ồ, nằm gân. Đặc trưng ở đây của cô là có những cái gân như này nè. Đúng rồi. Nằm gân của cô còn có cái thịt nó còn hồng hồng luôn đó nha. Nước lèo sôi một. Bóc bịch hành riêng cho 2 bịch rồi cô này về đi. Cái giờ bán mình có thay đổi gì không cô? Không. Là cũng 6 giờ sáng cô bán hả cô? 6 giờ rưỡi. 6 giờ rưỡi. Đến khoảng 11 giờ hả không? 10 rưỡi hên xui vậy. 10 rưỡi hên xui. Nhưng mà thứ bảy chủ nhật thì 9 rưỡi là hết rồi. Dạ. Chị là bịch gì? Giò nạc gân chị. Giò nạc gân 50 nha chị. Wow, mời cả nhà cùng xem cái tủ đồ ăn của cô. Ở đây cô bán giò to quá trời luôn. Mì gói tái nữa ngon. Đúng rồi, mì gói tái. Nè, chả nữa nè, tái nè. Ăn đầy đủ là bao nhiêu cô Hà? Đầy đủ là 50. Đầy đủ 50, có giò này nọ luôn. Đúng rồi. Ồ. Cô vậy là 35.000. Dạ.
tái. Còn thêm một loại đồ ăn là mình thêm bao nhiêu? Thêm bây giờ cô gì nữa? Nếu như nạm tái thì là mình gân tái. Cũng vậy, cũng 35. Dạ. Rồi, tôi đặc biệt là 50 và 35. Đầy đủ không? Không giò. Đầy đủ không giò. Cái này đậu hũ không giò vậy là 40 đó. Giò 40. Đầy đủ không giò là 40. Đúng rồi, không có giò là 50. Dạ. Hiện nay là cô bán là cô nghỉ ngày nào cô? Cái năm nay cô nghỉ cũng hơi nhiều tại có đi du lịch. Dạ. Mới về đó. Đâu nữa? Còn cô cũng ít nghỉ lắm. Dạ, Tết giờ là coi như là Tết là đã bán rồi. Giờ là bán là bù lại cho mấy lúc mà nghỉ dịch bữa giờ lâu ha. Trời ơi, nhìn cái tô rồi mọi người. Cái này là 35.000. 35.000. Tại mình lên 3.000 nên mình phải thuê. Dạ. Đổ nước lèo nha Khoa. Còn cái gì nữa không con ơi? Đó, người thấy thì có tất cả là 7-8 người bán phụ cô. Đây là bún rau. Cô Hà là chỉ việc ngồi bán thôi mọi người. Đổ nước lèo đi con ơi. Ở ngoài là làm rau, họ thu tiền ở vòng ngoài hết rồi nha. Ai tái trả? Quá trời, quá trời. Mình bán được bao nhiêu năm hả cô Hà? Cô bán cũng hơn 30 năm, 30 mấy năm. Tại lúc trước cái này nó có cái dãy nhà nên là người ta không có thấy mình. Dạ. Sau này tàu điện ngầm nó đập mấy cái nhà đó cái nó lộ mình. Với lại cũng nhờ YouTube. Cũng nhờ vậy mà nó đông nữa. Dạ. Đúng rồi. Cũng nhờ YouTube quay thì những người ta biết. Dạ. Ta mới biết mình, chứ lúc trước mình bán mình nấp sau cái nhà tao đâu có thấy. Dạ. Rồi tới nước lèo vô. Cái này phải nấu ở trong nhà sẵn á. Dạ. Nấu 2 nồi 100 lít. 2 nồi 100 lít. Đúng rồi. Nấu này cứ sắp ra từ từ. Được không? Cái này chỉ giờ số nhiều thôi con ơi. Dạ. Cái lời ít lắm, con muốn là có 3.000. Dạ. Chứ con lấy số lượng bù qua. Bịch gân đi qua. Cái gì dễ ăn, ai cũng có thể ăn được. 45 kg là nấu từ đêm rồi. Dạ. Nấu mình để nó sáng mai mình vớt. Dạ, mình để nó hầm. Đúng rồi. Để mềm. Mấy giờ là cô nấu? Tối 8-9 giờ là đã nấu rồi. Rồi sáng 3 giờ rưỡi là 2 vợ chồng là chạy hết trơn. Chạy người cứ rau, người chặt gân nè. Dạ. Sắc hành, sắc chả. Rồi một đầy đủ nữa hả con? Trong nồi là có còn gân đúng không cô? Còn gân trong nồi này. Lát cô bút cho coi. Đấy, nước trong. Cái này đầy đủ trong giò. 40. Cái nồi sôi lẹ quá. Tại vì mình nấu ở trong nhà. Dạ, nó nấu sẵn rồi. Ở trong nhà nó có bếp đổ ra. Nồi của cô là luôn sôi một luôn. Đúng rồi. Tại vì mình cũng nấu thịt ở trong này. Dạ, trời ơi, thấy có cục gân kìa. Nhiều chứ. Cô múc cho con coi với. Trong nó sâu quá. Dạ, cái nồi sâu. Đó. Dưới này nhiều lắm. Nó mấy chục ký lần mà. Cả ngày là chắc cũng cả 100 kg. Đúng rồi. 100 kg thịt, 100 kg bún. Gân không, 35.000. Bây giờ cái trang là 1 cân nữa phải không? Đó, gân là cái đó. Cái dẻ sườn đó con. Dạ, dẻ sườn. Chứ còn gân trong mình bán không nổi đâu, nó mắc quá. Mà ăn gì vừa có thịt vừa có gân. Gân trong thì cũng chỉ là gân thôi. Đúng rồi. Cái này nó chạy có 35 nè. Dạ. Ủa mà cô là gốc Huế luôn hay sao cô? Cô cha mẹ gốc Huế. Dạ. Ở ngoài đó là họ cũng Cô xưa có ở đây chứ. Dạ. Có cũng nhỏ cũng lớn gần. Hồi xưa cha đi lính chùa ở đây nè. Dạ. Cha mẹ người Huế. Mình sanh đây mình cũng mất gốc rồi. Dạ. Thường là ở ngoài Huế là người ta ăn cái dạng gân gì đúng không cô? Không. Bún bò ngoài Huế người ta nấu heo mà người ta đâu có nấu bò. Đâu có bằng. Dạ. Rồi cái gì nữa? Đấy nè. Đúng rồi. Liên tục luôn. Ok. Kiếm mình phải đợi có chỗ trống mình vô mình ăn.
gì nữa không con ơi? Cho con một cái gân, một gân ít bún. Cô gân ít bún lên đi. Bò lên đeo 70 cái lượng vàng á. Ôi trời ơi. Bạc đeo 70 lượng vàng á. Kia đeo 70 lượng vàng. Cái gân. Tô gân nữa phải không? Đúng rồi, một gân với lại một tô bò chả 50. Cái này đầy đủ nè. Đầy đủ 50. Đúng rồi. Chả tiêu. Trời ơi, cục giò nó bự quá. Này bự gì? Nhỏ. Giò Nhỏ bự hả luôn? nè. Ồ. Bây giờ bự thì chắc phải cao giá hơn hả cô hả? Giò bự ví dụ tô 4 cục giò này con là 40 ngàn. Dạ. Rồi là giò thịt với lại gân Đúng rồi. chứ không có giò ấy. Cũng có giò gân, ai muốn ăn giò gân. Dạ. Rồi cái tay này cô là tô đầy đủ. bán quá giờ tay run run. Cái này cũng chai nha. Dạ. Đó cũng chai. Rồi. Cô ơi cho con hỏi cái này cái con thấy là nãy giờ có những cái gì khách tới ăn thì có người hỏi là không có trụng rau là nó không có trụng được hả cô? Đúng rồi, lúc sớm chưa trụng được tại vì cô chưa có vớt gân ra được. Đó, lát nữa bây giờ là vớt gân ra là mình mới thả ống trụng vô. Thì ra là vớt gân rồi. Tái gân 40. Vậy tầm chắc ở 8 giờ. Giờ là 8 giờ 10. Chắc tầm 8 giờ mấy cô vớt gân ra thì mới trụng được. Đúng rồi. Bún thì cô cũng bún là mình đã trụng trụng sẵn ở trong rồi. Không có trụng riêng bún ở ngoài. Vô vớt gân. Quay được cái khúc này. Wow. Cái đây. Yeah. Còn nữa mà đúng không anh? Đúng rồi. Đó. Trong này 20 kg. Wow. Mình nấu trước là 45 kg. Cái gì? Một bịch giò không hay sao? Ok, mọi người ơi, nói chung là khách buổi sáng nay Phú Thế đi á, thì nó cũng rất là đông. Cũng có khách đứng mua ở ngoài nữa, nhưng mà cái chỗ ngồi thì cũng có, cũng nhanh chứ cũng không hẳn là ấy. Nhưng mà mọi người nếu mà mọi người đi ăn ở đây thì mọi người cũng lưu ý ha, đông á, với là cái đường này nó xe chạy chật chỗ có thể bị chật. Rồi nhược điểm ở đây thì sẽ là rau cho không có trụng được, không có trụng rau nha, chỉ có rau sống thôi nha, mà một dĩa rau rất là nhiều. Bây giờ Phú bỏ rau vô trước để mới công nước nó nguội, rồi mà giờ bỏ không biết sao luôn á, hàng rồi. Rau thì Phú thấy có ngò gai nè, rau muống nè, xà lách nè, với bắp chuối. Trên bàn thì chúng ta có chanh, ớt, nước mắm ớt sẵn luôn, với một cái nước mắm không ớt. Sa tế. Đó, bỏ vô đây nữa trong cái nước. Ok, Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bún bò gân cô Hà có giá từ 35.000, ô mình là 50.000. Okay. Vị nó lèo, có thấy là nó thanh á, hơi nhạt nhạt. Đó thì đối với khẩu vị của Phú buổi sáng thì nó hơi nhạy. Nó sẽ có vị ngọt từ cái thịt đó mọi người, thịt gân đó, ngọt một chút lợ lợ. Bây giờ mình sẽ bỏ thêm một ít nước mắm đi, độ mặn mặn. Đó. Dọn cái sa tế lên. Vị nó cũng vừa phải, nó cũng không có đậm đà cái mùi ruốc nhiều nha mọi người, tức là cũng có. Rồi cái cục giò nó bự quá, chiếm gần nửa cái tô nữa nha, giò đã ha.
Đây là coi như là giò bự, gân nhiều, chờ dứt. Tới đây cay, nó đậm cái vị hơn khi mà Phú bỏ nước mắm rồi. Phú thì không có, vẫn luôn ăn món này phải nói, Phú thì không có hảo bún bò Huế, cho nên có thể là khi mà ăn cái này có những cái đánh giá có thể là nó chưa có chuẩn về cái món bún này thì mọi người thông cảm nha. Ăn xong mình sẽ miêu tả hương vị lúc này nó như vậy. Cũng mà người lớn dễ nhai không có bị dai. Cho nước mắm. Như nãy mọi người có thể thấy á là cô chắc thịt đó, cái gân đó, cái thịt nó cũng còn hồng. Mình có sợ nó cái gân nó sẽ nó hơi dai, nhưng mà ăn thì nó còn một chút dai, rất là dễ nhai, cái thịt nó rất là mềm. Trời ạ. Tối qua bị ngủ bị con gì cắn bữa bên đây. Vậy là bạn dọn phòng đi bạn. Nhà mình hay có kiến bạn ơi. Đây chả tiêu dày. Tiêu nhiều, gia vị ok. Em cũng xúc chị. Ngọt dạ. Thì đây là chả đá mình bán bao nhiêu ly chị? 2.000. 2.000. Rồi cảm ơn chị. Chả ngon mọi người. Chả ngon hay chả ngon, chả ngon. Có độ già giòn giòn một chút. Mà gân á, vừa thấy cô làm rất là dày. Cái nào để bán bò kho ăn cũng ngon đúng không? Nạm này thì nó vậy thôi, vừa phải, không bị mỏng. Nạm cái sốt thịt nó vẫn còn săn luôn. Đây, xin giới thiệu với mọi người và bạn bè quốc tế, đây là thứ nước thần thánh của đất nước Việt Nam chúng tôi. Ăn bất cứ món gì, uống trà đá là tuyệt vời. Gân là cái đi bằng Nó đã 2.000. Đây, mời mọi người chiêm ngưỡng cận cảnh cục giò. Chùm cuối kích thích vị giác, kích thích bao tử. Thịt nè, thịt ra thịt nha, mỡ ra mỡ, da ra da. Đây là cái sớ gân ở đây nè. Đây, mình khoái cắn mấy cái chỗ này nè. Giúp các bạn ơi. Thịt còn hồng mà mọi người, mềm, ngon. Là phải vừa ăn ấy vậy chứ ăn nguyên cục này không ngán chết luôn. Vì nó quá bự, mình không chấm đâu, mình rưới lên. Ngon, thua
mềm mà muốn rời ra cơm xương luôn rồi. Vậy mà nó vẫn hồng ha, hay ha. Rồi, tới cả nhà nha. Để tập trung để ăn đó rồi. Ok, cứ nghĩ ngày hôm nay cũng sẽ rất là khó khăn vất vả nhưng mà nó cũng chỉ có chút xíu thôi, cũng đã hoàn thành xong cái clip bún bò gân của cô Hà ngày hôm nay chia sẻ cho cả nhà. Với giá là từ 35.000, một tô đầy đủ là 50.000. Tô nãy Phú quên kêu lấy tái, lỗi của Phú. Nhưng mà đồ ăn thì Phú thấy là thịt thà, Phú ăn cảm thấy nó tươi mới. Còn hương vị bún bò Huế thì như Phú nói thì nó sẽ không phải theo kiểu quá đậm đà, vị có thể nó sẽ hơi nhạt. Và nó có, tuy là cô nói là có trụng bún ở trong nhưng mà chắc là với một số lượng bún lớn vậy nó tức là nó vẫn còn một phần nào đó, khi mà chúng ta ăn nó sẽ vẫn có một chút chua chua nhẹ của bún, thì không cần với chanh cũng được. Chúng ta nêm nước mắm vô để ăn nó thêm đậm đà hơn. Rồi ngoài ra thì ăn thấy vừa vị, giá cả rất là hợp lý luôn đó mọi người. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu tương thích cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.